và trong giờ phút long trọng của ngày hạnh phúc hôm nay, toàn thể quý vị hãy hướng về sân khấu hậu trường. Kính thưa toàn thể bà con và bè gần xa chúng ta kính mến, xuân sang mai thắm sắc đạc, vui cho hạnh phúc ngọt ngào thủy chung, chúc mai sum họp tương phùng, ta duyên nồng thắm nay cùng đơm hoa. Xin chúc toàn thể chúng ta phát tài phát lộc, cửa nhà an khang, công danh rạng rỡ huy hoàng, muôn nhà phúc thắm tiền vàng nhiều thêm, hạnh phúc sông ấm ngoài êm, mang đầy hứa hẹn bên thì tương lai. Chúc sâu chúc rễ sánh vai, hôm nay đón một tương lai huy hoàng. Bà con cô bác họ hàng, chúng ta hãy thưởng một tràng pháo tay. Xin mời. Cô dâu hôm nay nên nghĩa cao trầu, cùng nhau nối bắt nhịp cầu tương lai. Hai con nên nghĩa chúc may, kính mời phát biểu của hai gia đình. Xin gửi tới toàn thể quý vị lời phát biểu và lời cảm ơn nồng nhiệt nhất đến từ hai gia đình. Và quý vị cho tiếp một tràng pháo tay. Kính thưa bà con đại hậu, kính thưa toàn thể hôn trường, hôm nay được sự nhất trí của hai gia đình và của chính quyền, cho mẹ của gia đình bên An chúng tôi làm lễ kết thân của hai con. Trước hết lời cảm ơn của gia đình bên An của chúng tôi càng cao gì hơn, chúc toàn thể hôn trường một lời chào sức khỏe. Xin cảm ơn. Một tiếng thưa toàn thể hôn trường này. Toàn thể ơn trực mến, hai nhà góp tiếng nói chung để tình con sẽ tươi phùng không phai. Lời phát biểu tiếp theo nhà gái mừng tình duyên văn kết trái đơm hoa. Xin gửi tới toàn thể quý vị lời phát biểu đến từ nhà gái và quý vị không quên cho tiếp một chạc pháo đây. Kính thưa các vị khách quý, gia đình con cháu, kính thưa tất cả bà con hai họ luôn là bạn gần xa của hai cháu. Qua quá trình tìm hiểu của hai cháu thì giờ đây đã được hai gia đình đồng ý và đã được chính quyền địa phương thừa nhận cho hai cháu làm lễ kết hôn. Đó là thủ tục về luật hôn nhân để đảm bảo đầy đủ chắc chắn và chặt chẽ. Hôm nay hai gia đình chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức buổi vui cho hai cháu. Buổi vui của hai cháu hôm nay được đón tiếp các vị khách quý, bà con nay họ và bầu bạn gần xa cùng tới dự. Với như buổi hôm nay, các vị khách quý, bà con nay họ cũng hết sức vui mừng, phấn khởi và nhiệt liệt chào mừng những niềm vui hạnh phúc của hai cháu. Bầu bạn gần xa hôm nay tới dự cũng mang trong lòng mình những lời ca, tiếng hát, những khúc nhạc yêu đời để đến mua vui cho đôi bạn trẻ của mình để đến ngày ươm tơ kết tóc. Hai cháu cũng rất lấy làm hài lòng thỏa già khi mà mình tập trung lái nhanh cho con thuyền tình đến ngày cập bến, vui sướng biết bao, tự hào biết mấy khi mà chúng mình đã chấp thành một cái cánh chim ưng để rồi dương cao bay bổng. Hai gia đình rất lấy làm vinh hạnh ngay cho con của mình nhận tròn niềm trung thủy yêu thương. Thế là khách quý, hai cháu, hai họ, hai gia đình, bầu bạn cần cha chúng ta hôm nay đã gửi lên một niềm vui mới, một niềm vui hạnh phúc như hoa xuân tràn đầy hé nở. Thôi, buổi vui hôm nay là vui vui hơn thế, họ hàng chúng ta cũng nhận được hai cháu mình hôm nay đã gửi hứa trao duyên. Bầu bạn cần cha cũng nhận được hai bạn trẻ của mình hôm nay đã tròn được một ngày vui và đậm nhất. Quê lời, thay mặt gia đình nhà được, xin gửi tới các vị khách quý, bà con ngay họ và bầu bạn cần cha lời chào cảm ơn rất sắc về lời sức khỏe và thành đạt trong vương quan nghỉ hôn. Xin được nhiệt liệt chúc mừng.
Kính thưa toàn thể hội chúng quý mến, và kể từ giờ phút hôm nay thì nhà trai có nàng Dâu Thảo, tình duyên con Bách Lão Gia Niên, nhà gái thì có Dễ Hiền, mừng con mình được cái quyền làm dâu. Đến nay chung sống để lâu, hai họ nối bắt nhịp cầu xui ra, hai con chung sống bạn bà xui ra nội ngoại hai nhà bắt tay. Xin mời đại diện hai nhà đồng hành bước lại cùng bắt tay nhau, một cái gì cho tiếp một trà khó đây. Toàn thể ôn chị kính mến, đôi bàn chung sống nặng nàn, ba tầng bánh cưới ngập tràn trong hoa, ngày vui bánh cưới cắt ra để vui hạnh phúc thiệt tâm mặt đồng, duyên kia tháng đời năm xong để thúy phường có thái song trở đời. Xin mời chú rể cô dâu hãy cùng nhau bước lên và cắt ba tầng bánh hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời. No one's gonna find us. We'll be the world behind us. When I make love to you tonight, I celebrate my love for you and hope that the world will be mine. Tháp sân banh có hình tam giác hòa quyện trong tiếng nhạc du dương, duyên kia chín đời mười thương, hôm nay đẹp lối chung đường tương lai, đôi bạn sẽ bật nắp chai khởi động cho một tương lai huy hoàng. Xin mời chú rể cô dâu hãy cùng nhau rót rượu. Hôm nay nên dễ nên ra, con ơn cha mẹ lời giúp đầu đời, đón nhận là hạnh phúc tuyệt vời. Dương diệu đôi bàn kính mời mẹ cha, chứ mẹ chú dạy con giao hành sang dù cưới lên thần sinh phù mẫu của mình. Uống nước nhớ buồn, làm con phải yêu. Em ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng công đức. Bất kỳ thứ toàn thể ôn chỉ kính mến, vừa rồi là khúc diệu nồng tưởng chứng nghĩa vợ tình chồng đắm say. Đến mừng hôn lễ hôm nay, cô dâu chú rể vòng tay chúc mừng. Xin mời chú rể cô dâu hãy vòng tay nhau và cùng chúc diệu rượu hạnh phúc. Xin mời đại diện hai gia đình đứng lại cùng lên cùng nhau. Chúc quý vị hãy cho tiếp một tràng pháo tay. Trên đời nhớ con người sinh dưỡng ta mới là hiền nhân, vì đâu anh nên tôi tỏ tay con chụp lớn. Và sự hạnh phúc của mình hôm nay chúc dịp mối tình yêu thương, chúc cho dâu rể chung đường 12 nhà số hợp dưỡng nâng ly. Xin trân trọng kính mời. Toàn thể ôn chị kính mến, hai cháu nên dễ nên ra, hôm nay nghĩa thiệp đến xuất tình chàng, để dù chút sống lần làn, ngày vui dì đường Thúy Hoan tặng quà. Xin tất cả kính mời món quà đến từ dì đường Thúy Hoan, hãy sự đề sân khấu. Xin trân trọng kính mời.